liệt chào mừng mỗi chiến sĩ công binh đang tiến vào lễ đài. Trong chiến tranh, lực lượng công binh ngày đêm xẻ núi, san đồi, bắt cầu, ghép phà, lập nhiều chiến công xuất sắc, được Bác Hồ tặng cờ mở đường thắng lợi và đã trở thành truyền thống gần 80 năm qua. Ngày nay, binh chủng đang tiến lên hiện đại, thực hiện tốt nhiệm vụ huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, xây dựng công trình quốc phòng, phòng chống thiên tai, cứu hộ, cứu nạn, rà phá, khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh, tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, được nhân dân và bạn bè quốc tế yêu mến khâm phục.